Mến chào tất cả các bác nhé. Hôm nay lại một hộp tầm nữa nhà em bắt đầu dậy ăn 4 các bác nhé. Đây một hộp tầm hiện nay em nuôi ở một luống thôi. Hôm nay nó mới ngủ 1 ngày rưỡi. Và hôm nay dậy ăn 4 và em sẽ san ra thêm một luống nữa các bác nhé. Khi con tầm nó ngủ dậy nó lớn lên, em cần phải san ra cho nó thưa. Và em quay để giới thiệu các bác cái cách san tầm của nhà em rất đơn giản và nhanh các bạn. Tầm em nuôi thì em nuôi chẹt, tuy nhiên là toàn bộ em đều trải bạt hết các bác nhé. Bạt em dọc cắt 1,2 m theo từng luống các bác. Một số bác nuôi thì trải nguyên một tấm bạt, nhưng em cắt 1,2 m để cho nó tiện trong quá trình dọn vệ sinh và xử lý trong quá trình nuôi. Nó thường hay bị kiến cắn, nên là em nuôi thành những tấm nhỏ để cho nó dễ xử lý hơn. Đây bà xã nhà em đang trải bạt này các bác nhé. Bây giờ em sẽ giá máy ở góc này để quay và ra phụ bà xã nhà em làm các bác nhé. Một hộp này mai mốt là đối với chuồng này em sẽ nuôi full ở chuồng này luôn. Khi ăn dỗi thì em sẽ, con tầm nó lớn lên, em sẽ nuôi full cái chuồng này. Với cái chuồng này của em thì hơi chặt các bạn. Chuồng này của em nó có hơn 40 m² thôi. Nhưng để nuôi một hộp tầm thì để đảm bảo đủ độ thưa thì các bác nuôi thì lên nuôi làm cái chuồng diện tích khoảng từ 50 đến 60 m² các bác nhé. Để em tận dụng cái chuồng gà nhà em trước kia rồi, em nuôi nên là nó cũng hơi chặt chội. Khi em san luống ra thì chúng ta cho ăn hết và nhấc toàn bộ những cái cây này các bác nhé. Cái cây này em sẽ nhấc đặt sang bên luống thứ hai. Và quá trình nhặt thì chúng ta cũng nhặt tỉa các bác. Chúng ta chọn một số cành, làm sao để giữ cho cái luống đầu tiên là nó vẫn đảm bảo độ đều của con tằm các bác nhé. Con tằm nó đều thì khi chúng ta san nó sẽ đều, các luống nó sẽ, cái lượng tằm nó sẽ đều. Hiện nay cái nghề trồng dâu nuôi tằm này của em thì rất nhiều các bác quan tâm. Vừa rồi có gọi điện để trao đổi cái kinh nghiệm, nên là em sẵn sàng chia sẻ tất cả những gì mà em đúc kết được qua quá trình nuôi. Nên là các bác có nhu cầu thì cứ gọi điện cho em. Số điện thoại em để ở trên phần mô tả của kênh các bác nhé. Đây, như khi con tằm nó ăn các cái cành dâu của chúng ta, gần như là con tằm nó bám dày đặc các bạn. Quá trình nuôi mà cái tằm này chúng ta để dày quá thì con tằm nó sẽ ăn sẽ không phát triển không đều các bác. Nó sẽ rất nhiều những con bị ăn thiếu và nó bị còi, nên là chúng ta sẽ đưa mỏng ra. Lúc mới bắt về con tằm nó còn nhỏ, nếu chúng ta mà đã giải thưa ngay từ đầu ấy thì con tằm nó nhỏ, nó ăn ít. Chúng ta giải thưa thì cái lượng dâu chúng ta cho ăn nó dễ bị dư thừa và nó héo, rất lãng phí các bạn. Nên em khi bắt về em chỉ giải ở một luống thôi, nó cho ăn 1 đến 2 bữa. Sau khi nó ngủ dậy thì con tằm nó đã lớn hơn khá nhiều thì em sẽ tách ra, và có khi con tằm nó lớn hơn, nó ăn nhiều hơn các bác nhé. Mà em tách ra như thế này nó ăn khoảng 3 ngày nhé các bác. Nó ăn khoảng 3 ngày tiếp tục nó ngủ.
nó ngủ 2 ngày, hơn 2 ngày nữa, sau đó nó dậy và để chuẩn bị ăn dỗi. Thì khi ăn ngủ 4 dậy, em tiếp tục chia ra thành 4 đến 5 luống và tầm ăn dỗi khoảng ngày thứ 2 hoặc thứ 3, tùy cái lượng tầm nó dày quá thì em tiếp tục san ra và em nuôi full cái chuồng này luôn. Do cái không gian chuồng của em nó cũng hơi chật nên là em nuôi thì khi tầm ăn dỗi nó khá dày các bạn. Tuy nhiên cho ăn khi dày thì chúng ta cho ăn nhiều lên, cho ăn thường xuyên. Khi cái con tằm nó ăn hết trắng chòm nào thì chúng ta chêm ngay vào, thì cái lượng dâu nó vẫn đáp ứng đủ cho con tằm nó ăn, thì tằm vẫn phát triển khá tốt các bác. Như em nuôi các cái lứa tằm của em đều đạt các bác được trên 60 kg một hộp các bác nhé. Mà cũng thông tin khá vui đối với các bác nuôi tằm là hiện nay cái giá kén nó lại lên rất cao các bạn. Bữa trước ở khu vực em nó chỉ khoảng 170 đến 180 ngàn một ký thôi, nhưng ngày hôm qua em thì cân đã được hơn 200 ngàn một ký rồi nhé. Khi chúng ta nhặt tằm sang bên này là chúng ta cố gắng chia cho nó đều. Khi cho ăn thì lượng tằm ăn dâu sẽ đều hơn các bác, tránh trường hợp chúng ta san không đều là khi cho ăn có những chỗ nó hết dâu trước, có những chỗ nó chưa hết, và những chỗ dâu nó hết trước rồi thì con tằm nó sẽ bị đói các bạn. Mà tằm chúng ta nuôi mà để đói là sẽ không đạt. Một số bác ở khu vực của em đây nuôi thì hay bị không đạt, cũng hỏi em là cái lý do tại sao mà nuôi nó không đạt. Thì theo cái kinh nghiệm của em thì chủ yếu là do cái chế độ cho ăn các bạn. Chúng ta thường xuyên để tằm nó hết dâu, nó đói thì đương nhiên là con tằm nó phát triển không đều được, không nhanh, nên là nó làm kén sẽ nhỏ và không được nhiều ký các bác nhé. Nên cái biện pháp duy nhất của em để tằm nó đạt được cái sản lượng cao ấy thì phải cho ăn đều, ăn no, đặc biệt là quá trình tằm ăn dỗi. Khi con tằm chúng ta nó ăn dỗi, nó ăn có 5 ngày thôi các bác, mà chúng ta để đói một ngày thôi thì con tằm nó sẽ phát triển kém ngay. Vì vậy nuôi là các bác nên cố gắng làm sao sắp xếp thời gian là không để con tằm nó bị nhịn đói một bữa nào cả, thì chắc chắn tằm nó sẽ to và ra những cái kén to, sẽ đạt hơn rất nhiều. Nhà em thì mỗi lần nuôi một hộp thôi các bác nhé, tại vì nhà em trồng cái số lượng dâu cũng ít. Bên cạnh đó thì người làm cũng không có, chỉ có một mình bà xã nhà em ở nhà nuôi thôi. Em nuôi một hộp và em sẽ nuôi gối, một tháng em nuôi 4 hộp các bạn. Cứ một tuần sau khi cái lứa tằm này nó dậy ăn dỗi thì em tiếp tục nhập về một hộp tằm khác, và em sẽ nuôi như thế, nuôi liên tục. Thế khi em san làm 2 luống là hai cái luống này nó khá sát nhau, nên là em sẽ kê gạch để đi các bác nhé, để tránh trường hợp mình cho ăn
chúng ta đi trực tiếp dưới bạt sẽ dễ dẫm vào cái con tằm. Ăn mà sau khi san xong chúng ta cho ăn thì con tằm nó sẽ lên thì chúng ta sẽ quan sát chỗ nào dày ấy, thì chúng ta san nó ra. Đây, chỗ này em cho nãy giải nó bị hơi thưa các bạn, em đã chêm thêm vào. Bây giờ thì em sẽ kê gạch để quá trình chúng ta di chuyển cho ăn các bác nhé. Gạch em sẽ kê 2 viên một. Và sau khi san xong, trước khi cho ăn thì chúng ta sẽ cho ăn vôi. Đây bà xã nhà em đang rắc vôi các bác nhé. Vôi đây thì em chủ yếu sử dụng cái vôi bột, vôi cục tôi ra các bác nhé. Tôi ra và có thể là các bác cũng có thể trộn thêm một chút cái clo để cho nó làm sạch các cái vi khuẩn, tránh những nhiễm bệnh trên con tằm. Mà đặc biệt là cái mùi clo nó đã đuổi, hạn chế được cái ruồi các bác. Cái nghề nuôi tằm này là ám ảnh nhất là cái bị ruồi ăn các bác nhé. Khi ruồi nó vào nó sẽ chích trên cái con tằm và nó để lại cái ấu trùng trứng ở trên cái con tằm, đặc biệt là ở các cái khe giữa hai đốt của con tằm. Và sau đó thì nó sẽ hình thành những cái con giòi và nó đục làm chết con tằm các bạn. Nên là toàn bộ chuồng của em đều căng lưới hết các bạn. Chuồng em đều căng lưới để chống ruồi, nó hạn chế được rất nhiều cái ruồi. Cây gạch này thì chúng ta cây ở mức độ thưa vừa phải để nó vừa cái bước chân các bác ạ. Tại vì khi cho ăn chúng ta sẽ ôm những cái ôm dâu mà chúng ta cây thưa quá đi không giữ được thăng bằng thì rất dễ bị ngã vào cái luống tằm. Giải xa vậy. Tại vì cái luống này nó nhỏ mà. Cái vôi nó có cái lò nó khá hắc các bạn, nó sọc lên mũi rất khó chịu, rất bị hắt hơi sổ mũi đó. Mai mốt em san ra làm nhiều luống thì sẽ xếp nhiều các cái hàng gạch để như thế này để chúng ta đi lại các bác nhé. Cũng có bác có điều kiện có thể là không làm gạch mà có thể hàn thành những cái ghế, cái chân có chân để chúng ta kê, chúng ta đi lại rất tiện lợi. Đấy, sau khi san xong thì toàn bộ em rắc vôi hết các bác nhé. Các cái vôi bột này nó làm cho cái con tằm của chúng ta nó khô ráo và nó khử một số cái loại nấm bệnh. Tại vì con tằm thường sau khi ngủ dậy hoặc là khi tằm chuẩn bị chín sẽ phát rất nhiều các loại bệnh các bác nhé. Như đặc biệt là cái bệnh chết mủ, chết trong và chết vôi. Nó khi nó bị nó lây lan và chết, tằm chết rất nhanh, đặc biệt vào những ngày cuối. Nên là chúng ta thường xuyên cho ăn vôi. Cái vôi này thì em cho ăn vào mỗi buổi sáng các bạn. Buổi sáng khi dậy thì con tằm nó ăn hết rồi. Đây các bác thấy là những cái cây dâu là nó ăn đã cơ bản hết rồi. Thì em cho ăn vôi trước khi em cho ăn dâu.
Và cho ăn vôi này em để khoảng 20 đến 30 phút các bạn, để cho cái vôi này con tằm nó bò, cái vôi này nó sẽ thấm đều vào những cái con tằm, nó khử các cái loại mầm bệnh đi. Khoảng 20 đến 30 phút sau chúng ta bắt đầu cho ăn dâu. Đây khi cái con tằm nó dậy nó ăn hết rồi, nó khá đói các bạn, và nó sẽ bò nhé, nó sẽ bò ngóc rất nhiều để đi kiếm ăn, nên là khi rắc vôi vào là con tằm nó di chuyển thì toàn bộ những cái vôi này nó sẽ được ngấm đều vào tới cái con tằm. Một số bác vừa rồi xem video của em có comment hỏi là quá trình nuôi tằm, nghe nói là chúng ta đi từ những cái chuồng tằm lớn đến qua những cái chuồng tằm nhỏ thì sẽ bị chết, phải không? Cái này thì các bác yên tâm nhé, em nuôi gối mỗi tuần em nuôi một lứa như thế này, thì khi con tằm cái lứa tằm này nó lớn, nó ăn dỗi thì em sẽ tiếp tục bắt tằm nhỏ và em nuôi. Nên là quá trình nuôi em phải chăm sóc song song cả hai loại, nên thường em rất thường xuyên đi từ chuồng có tằm lớn đến chuồng có tằm nhỏ, nhưng em nuôi vẫn không bị ảnh hưởng gì các bác nhé. Cái này thì không biết các bác nuôi kinh nghiệm như thế nào. Nếu có thì đối với chuồng tằm lớn của chúng ta có thể nó bị nhiễm một số loại bệnh mà chúng ta không xử lý được, nên khi chúng ta đi từ chuồng lớn đến chuồng nhỏ thì nó có thể nó sẽ mang một số cái loại mầm bệnh nó lây sang cho tằm nhỏ. Tuy nhiên thì quá trình nuôi chúng ta xử lý tốt thì các bác yên tâm, không có vấn đề gì cả nhé. Như vậy hôm nay sáng sớm em xuống phụ bà xã để san luống cho tằm. Em cũng quay để giới thiệu với các bác cái cách san luống của nhà em rất đơn giản, nhanh và không tốn nhiều công của các bác. Quá trình nuôi tằm em sẽ thường xuyên quay và chia sẻ với các bác những cái kinh nghiệm của bản thân trong quá trình trồng và chăm sóc cái tằm, đặc biệt là các cái giai đoạn con tằm nó ngủ hoặc là tằm chín nó rất dễ bị bệnh, để các bác cùng xem và tham khảo. Em cũng xin dừng video ở đây nhé. Em xin chào tạm biệt tất cả các bác và hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em nhé. Cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi.